Xin chào các bạn. Nằm khiêm tốn ở Trung Mỹ, giữa Thái Bình Dương và biển Caribe, Nicaragua có thể không thường xuyên xuất hiện trên truyền thông quốc tế, nhưng quốc gia này từng khiến cả thế giới chú ý khi công bố một dự án đầy tham vọng, đó là kênh đào Liên Đại Dương trị giá 50 tỷ đô la Mỹ do một công ty Trung Quốc hậu thuẫn. Công trình được quảng bá là đối trọng với kênh đào Panama, tuyến vận tải huyết mạch của thế giới, và nếu được hoàn thành, nó có thể làm thay đổi cán cân địa chính trị toàn cầu. Vậy đất nước Nicaragua còn có những điều gì đáng chú ý và giấc mơ kênh đào liệu có thực sự khả thi hay sẽ mãi chỉ nằm trên giấy? Trong video ngày hôm nay, các bạn hãy cùng 5 phút thôi tìm hiểu về chủ đề này nhé! Vùng đất của hồ nước và núi lửa. Cộng hòa Nicaragua là quốc gia rộng nhất khu vực Trung Mỹ với diện tích 130.375 km². Nước này giáp với Honduras ở phía Bắc, Costa Rica ở phía Nam, biển Caribe ở phía Đông và Thái Bình Dương ở phía Tây. Nhờ vị trí nằm trên eo đất Trung Mỹ, quốc gia này không chỉ có vai trò chiến lược trong kết nối thương mại xuyên lục địa mà còn được thiên nhiên ban tặng những đặc điểm địa lý độc đáo, từ núi lửa, hồ nước ngọt rộng lớn đến các khu rừng rậm nguyên sinh. Nicaragua có 3 khu vực địa lý là vùng duyên hải Thái Bình Dương ở phía Tây, vùng cao nguyên trung tâm và bờ biển Mosquito ở phía Đông. Mỗi khu vực lại mang những đặc điểm địa hình, khí hậu và hệ sinh thái riêng biệt, tạo nên tính đa dạng sinh học và cảnh quan đầy ấn tượng. Trong đó, vùng duyên hải Thái Bình Dương đã mang tới cái tên Nicaragua, theo ngôn ngữ bản địa có nghĩa là nơi đây được bao quanh bởi nước, do khu vực này không chỉ giáp với biển mà còn sở hữu 2 hồ nước lớn là Solotlan và Cocibonca, cũng như các con sông và đầm phá. Điển hình là sông Tipitapa giúp kết nối 2 hồ nước ngọt lớn nhất Trung Mỹ. Cụ thể thì hồ Solotlan nhỏ hơn với diện tích 1.024 km². Hồ này sở hữu 2 hòn đảo nhỏ là Momotombito và Rosa. Do nằm cạnh nhiều đô thị lớn như thủ đô Managua lại thiếu hệ thống xử lý nước thải nên nó từng là hồ bị ô nhiễm nhất ở Trung Mỹ. Nhưng sau khi một nhà máy xử lý nước thải hiện đại được hoàn thành vào năm 2009 thì tình hình đã được cải thiện. Còn hồ Cocibonca có diện tích 8.264 km² là hồ nước ngọt rộng nhất Trung Mỹ, thứ 10 châu Mỹ và đứng thứ 19 thế giới. Nó có nhiều hòn đảo như Ometepe, Zapatera và quần đảo Celentiname. Trong đó đảo Ometepe là lớn nhất với diện tích 276 km². Nơi đây sở hữu 2 núi lửa là Maderas cao 1.394m và Concepcion cao 1.610m. Nhờ cho núi lửa tích tụ mà đất hai bên đảo cực kỳ màu mỡ, cho phép canh tác liên tục và là nơi sinh sống của khoảng 39.000 người. Nhưng điểm độc đáo nhất ở hồ Cocibonca đó là sự xuất hiện của cá đao thường, cá cháo lớn Đại Tây Dương và cá mập bò, những sinh vật sống ở môi trường nước mặn. Chúng di chuyển từ biển Caribe, bơi ngược dòng sông San Juan trên quãng đường 192 km để tới hồ Cocibonca, biến nơi này thành hồ nước ngọt duy nhất có cá mập. Ngoài ra, ở khu vực ven phía Tây còn có hàng loạt núi lửa trải dài theo hướng Bắc, Nam thành một hàng dọc, chẳng hạn như Mombacho từ lâu đã không phun trào với cây cối che phủ tạo nên cảnh quan xanh tươi. Còn San Cristobal có độ cao ấn tượng 1.746m với dạng hình nón gần như đối xứng. Nhưng gây ấn tượng nhất và hoạt động mạnh mẽ nhất là núi lửa Masaya. Kể từ năm 2015, nó đã nhiều lần phun trào cũng như liên tục thải ra khí SO2 gây ra ô nhiễm không khí và làm tăng nguy cơ xảy ra mưa axit. Chuỗi núi lửa này không chỉ tạo nên cảnh quan đặc trưng mà còn đóng vai trò quan trọng trong việc hình thành đất đai màu mỡ tại khu vực, đồng thời khiến Nicaragua trở thành một trong những quốc gia chịu ảnh hưởng nhiều nhất từ động đất và núi lửa. Khu vực tiếp theo là cao nguyên trung tâm. Khu vực này được đặc trưng bởi địa hình đồi núi với dãy Amerique có độ cao giảm dần từ Bắc xuống Nam, trong đó địa điểm nổi bật nhất là đỉnh Mogollon nằm cách mực nước biển 2.085m và cũng là điểm cao nhất của Nicaragua. Nhìn chung, khu vực cao nguyên trung tâm có địa hình phức tạp cùng hệ sinh thái phong phú. Phía Bắc là rừng thông hoặc rừng sồi, còn ở giữa là rừng khô và rừng mưa, cùng các khu vực được sử dụng để chăn nuôi gia súc. Còn vùng đất phía Nam được bao phủ bởi cánh rừng rậm rạp dọc theo sông San Juan. Không chỉ vậy, hai nửa Đông Tây cũng có sự khác biệt, khi mà sườn phía Tây khô ráo hơn, phù hợp để canh tác và cư trú, nên có các đô thị lớn như Matancampa, Jinotega và Esteli. Sườn phía Đông thì mưa nhiều hơn, dễ gây ra sạt lở nên có ít người sinh sống hơn, thay vào đó là rừng rậm phát triển hơn. Điển hình là tại khu dự trữ sinh quyển Botsawat với diện tích 20.000 km². Nó là khu rừng mưa lớn thứ 2 ở Tây bán cầu chỉ sau rừng mưa Amazon.
Hiện phần lớn nơi này vẫn chưa được khai thác và tính đa dạng sinh học cực kỳ cao. Đi về phía bờ biển Mosquito, khác với phần còn lại của đất nước, nơi này mang đặc trưng khí hậu của vùng Caribe với khí hậu ấm áp, nhiệt độ dao động từ 25 đến 30 độ C, trong khi lượng mưa trung bình dao động từ 2.500 đến 6.500 mm. Do mưa nhiều quanh năm cùng độ ẩm cao nên nơi đây có hệ thống sông ngòi chằng chịt. Đó cũng là lý do khiến đất đai thường bị rửa trôi và bạc màu, không phù hợp cho canh tác nông nghiệp. Vì vậy, dân cư ở đây rất thưa thớt, chỉ tập trung tại một số đô thị nhất định, điển hình là thành phố Bluefields, một trong những điểm giao thương chính của Nicaragua với khu vực Caribe và quốc tế. Nhìn chung, sự đa dạng về địa hình khiến khí hậu có sự khác biệt rõ ràng giữa các khu vực. Vùng phía Tây thường khô và nóng hơn, vùng cao nguyên trung tâm lại mát mẻ, trong khi vùng Caribe ẩm ướt quanh năm. Nicaragua cũng thường xuyên hứng chịu các hiện tượng thời tiết cực đoan như bão lớn và lũ lụt, nhất là tại các khu vực ven biển phía đông. Trong đó nổi bật là cơn bão Mitch diễn ra vào năm 1998. Nó đã cướp đi mạng sống của 3.800 người và phá hủy 23.900 ngôi nhà, khiến tổng thiệt hại lên đến 1 tỷ đô la Mỹ. Điều này đặt ra thách thức nghiêm trọng trong công tác quản lý thiên tai và phát triển bền vững. Lịch sử nhiều nội chiến. Người Dao đỏ đến vùng đất Nicaragua từ 12.000 năm trước công nguyên, họ dần hình thành nên nhiều dân tộc khác nhau. Tuy nhiên ở đây không xuất hiện các nền văn minh lớn như Maya, Aztec hay Inca, thay vào đó chỉ có những bộ lạc nhỏ bé. Mọi thứ dần thay đổi vào đầu thế kỷ 16 khi người châu Âu bắt đầu khám phá châu Mỹ. Đến năm 1502, Christopher Columbus đã đặt chân đến bờ biển phía đông Nicaragua ngày nay, nhưng không tiếp xúc với bất kỳ dân tộc bản địa nào. Đúng 2 thập kỷ sau, người Tây Ban Nha đã giành được khu vực phía tây Nicaragua, nhưng khi mở rộng về phía đông, họ lại không thể chinh phục các dân tộc bản địa. Theo đó, người Mosquito đã thành lập nên Vương quốc Mosquito vào năm 1637 và liên kết với Anh để đánh lại Tây Ban Nha. Cũng trong thời gian ấy, nhiều người da đen có nguồn gốc nô lệ kết hôn với người bản địa, hình thành nên cộng đồng Mosquito Sambu, từ từ nắm giữ quyền lực. Đến đầu thế kỷ 19, Tây Ban Nha suy yếu nghiêm trọng. Lúc này nhiều thuộc địa ở châu Mỹ giành độc lập, trong đó có đế quốc Mexico, được thành lập vào năm 1821. Nhưng chỉ đúng 2 năm sau, khu vực phía Nam tách ra thành Cộng hòa Liên bang Trung Mỹ. Bản thân nó cũng không tồn tại lâu khi giải thể vào năm 1841. Lúc này, Cộng hòa Nicaragua chính thức là một quốc gia độc lập. Đây là thời kỳ phe tự do tại León và phe bảo thủ tại Granada thường xuyên xung đột. Do đó, vào năm 1852, Managua được chọn làm thủ đô bởi vị trí nằm giữa hai thành phố đối địch. Dù vậy thì tình hình trong nước vẫn chưa yên ổn. Tận dụng cơ hội, một công dân Mỹ tên là William Walker đã mang 60 người đến Nicaragua và chinh phục thành công vùng đất này vào năm 1856. Ông ta tự phong mình làm tổng thống, đồng thời tái lập chế độ nô lệ, áp dụng tiếng Anh làm ngôn ngữ chính thức và khuyến khích người Mỹ di cư đến đây. Tuy nhiên, cuộc vui không kéo dài lâu khi mà Costa Rica cùng các nước Trung Mỹ khác đã đem quân tấn công, trao trả độc lập cho Nicaragua. Cũng trong thập niên 1850, do dư luận Anh không còn ủng hộ sự hiện diện tại bờ biển Mosquito, nên London đã trao nó cho Honduras và Nicaragua. Đáng chú ý là phần phía Nam lại trở thành khu bảo tồn Mosquito và người dân bản địa có quyền tự trị. Nhưng đến năm 1894, chính quyền Nicaragua đã chính thức sáp nhập vùng đất này. Đáp lại, Anh và Mỹ đã can thiệp. Nếu như Anh quan tâm đến thuộc địa cũ và rời đi khi được trả tiền đền bù, thì Mỹ đang mong muốn thiết lập một kênh đào ở Trung Mỹ, nên muốn gia tăng ảnh hưởng với Nicaragua. Sau sự việc năm 1894, họ còn nhiều lần can thiệp vào quốc gia này. Dù vậy thì dự án kênh đào Nicaragua chưa bao giờ được thực hiện. Đầu tiên, núi lửa và động đất có thể phá hủy công trình, trong khi việc xây dựng sẽ gặp nhiều khó khăn vì mùa mưa. Quan trọng hơn, Pháp đã xây dựng kênh đào tại Panama từ năm 1880 và hiện đang bỏ dở. Mỹ có thể mua lại dự án và tiếp tục hoàn thiện, khiến cho chi phí giảm đi. Đặc biệt, tỉnh Panama của Colombia vốn đã âm ỉ muốn ly khai từ lâu. Nếu được Mỹ hỗ trợ, nó có thể trở thành quốc gia mới với diện tích nhỏ, dân số ít và dễ bị Washington khống chế. Về phía Nicaragua, dù không còn muốn xây dựng kênh đào ở đây, nhưng Mỹ cũng không để bất kỳ cường quốc nào khác thực hiện công trình này. Do đó, vào năm 1912, họ đã chiếm đóng quốc gia Trung Mỹ. Hàng loạt phong trào phản kháng đã nổ ra, trong đó nổi bật nhất là Augusto César Sandino, người anh hùng dám chống lại giới tinh hoa giàu có và thế lực nước ngoài. Do khủng hoảng kinh tế nên cuối cùng người Mỹ cũng phải rút đi vào năm 1933.
Nhưng niềm vui ngắn chẳng tày gang khi chỉ một năm sau, Augusto César Sandino bị xử tử bởi Anastasio Somoza Garcia, thủ lĩnh vệ binh quốc gia và cũng là một người thân Mỹ. Trong thời gian ngắn sau đó, ông ta trở thành nhà lãnh đạo của Nicaragua và được tiếp nối bởi hai người con trai. Trong hơn 4 thập kỷ, gia đình Somoza đã tích lũy của cải thông qua hối lộ doanh nghiệp, độc quyền công nghiệp, chiếm đoạt đất đai và rút tiền viện trợ nước ngoài. Đến thập niên 1970, gia đình này sở hữu 23% diện tích đất đai của quốc gia cùng số tiền 533 triệu đô la Mỹ, tương đương 33% GDP đất nước khi đó. Vì vậy, khi họ bị người dân căm ghét và cuối cùng bị lật đổ vào năm 1979 bởi mặt trận giải phóng dân tộc Sandinista, một phong trào lấy cảm hứng từ người anh hùng Augusto César Sandino, họ đã thiết lập các chương trình xóa mù chữ, quốc hữu hóa, cải cách ruộng đất và dành nhiều nguồn lực đáng kể cho chăm sóc sức khỏe. Nhưng chính quyền mới cũng bị chỉ trích vì các chính sách kinh tế sai lầm gây ra lạm phát phi mã và những vi phạm nhân quyền, bao gồm hành quyết hàng loạt và đàn áp người dân bản địa. Đặc biệt, Sandinista liên kết chặt chẽ với Cuba và Liên Xô. Do đó, Mỹ đã tài trợ cho lực lượng Contra, bao gồm nhiều thành phần rất khác nhau, từ người của chế độ cũ, phe cánh tả đòi hỏi dân chủ, đến người bản địa Miskito bị đàn áp. Để đối phó thì vào năm 1987, chính quyền Sandinista cho tách tỉnh Zelaya ra làm hai là khu tự trị bờ biển Bắc Caribe và khu tự trị bờ biển Nam Caribe, từ đó trao thêm quyền lợi cho người Miskito. Cũng trong thời gian này, vụ bê bối Iran-Contra bị phanh phui. Cụ thể thì chính phủ Mỹ bí mật bán vũ khí cho Iran, một quốc gia bị cấm vận, và dùng số tiền đó để tài trợ cho Contra. Trước tình hình như vậy, cuộc xung đột tại Nicaragua cũng dần đi đến hồi kết, với cuộc bầu cử dân chủ được thực hiện vào năm 1990 và chiến thắng thuộc về bà Violeta Chamorro. Sau đó, phe trung hữu tiếp tục nắm quyền, nhưng đến năm 2007 thì Daniel Ortega, thủ lĩnh của Sandinista, thắng cử và đã sửa hiến pháp để đảm nhiệm vị trí tổng thống từ đó đến nay. Nơi bản sắc giao thoa. Tính đến năm 2024, đất nước Trung Mỹ này là nơi sinh sống của 6.930.000 người, với mật độ khoảng 53 người trên 1 km vuông, tương đối thấp so với khu vực. Về mặt sắc tộc, thì 69% dân số nước này là người Mestizo, tức người lai giữa người bản địa và người châu Âu, khoảng 17% là người da trắng, 9% là người da đen và 5% là người bản địa. Điều này phản ánh lịch sử khi Nicaragua có gần 300 năm là thuộc địa của Tây Ban Nha, do đó văn hóa Latin ảnh hưởng rất mạnh mẽ ở đây. Hiện nay đa số người dân ở đây là tín đồ Cơ đốc giáo, cụ thể thì 54,5% dân số theo Công giáo La Mã, 35,2% theo Tin lành, 1,5% thuộc các tôn giáo khác và 8,8% không theo tôn giáo nào. Nhưng trong quá khứ, Công giáo La Mã từng chiếm đến 95,8% dân số và mọi chuyện chỉ thay đổi trong thời gian gần đây. Vào cuối những năm 1970, giáo hội Công giáo chống lại gia đình Somoza và ủng hộ Sandinista, nhưng sau đó mâu thuẫn giữa hai bên nổ ra. Vì vậy, chính quyền Sandinista đã tiến hành đàn áp Công giáo La Mã, trong khi các nhánh Tin lành vốn trung lập về chính trị, từ đó thu hút thêm nhiều tín đồ, đặc biệt là giới trẻ và các cộng đồng sống ở vùng nông thôn. Về ngôn ngữ thì phần lớn họ nói tiếng Tây Ban Nha, tuy nhiên ở khu vực phía đông, tiếng Anh và tiếng bản địa cũng được sử dụng phổ biến, tạo nên một không gian văn hóa đa dạng. Các dân tộc như người Mikisto, người Majagna và người Rama vẫn tiếp tục duy trì bản sắc truyền thống. Có thể thấy, địa lý đã chia Nicaragua ra làm hai nửa. Ở phía tây giáp Thái Bình Dương, dân số đông đúc với phần lớn là người Mestizo và người da trắng. Họ nói tiếng Tây Ban Nha theo Công giáo La Mã và chịu ảnh hưởng từ văn hóa Latin. Trong khi phía đông giáp biển Caribe có dân cư thưa thớt, nơi này có các cộng đồng người da đỏ và người gốc Phi, sử dụng tiếng bản địa và tiếng Anh. Họ chủ yếu theo đạo Tin lành, với nền văn hóa là sự pha trộn giữa nét bản địa Trung Mỹ, phong cách châu Phi và ảnh hưởng từ Anh. Một yếu tố khác cần nhắc đến là vai trò của gia đình và cộng đồng trong cấu trúc xã hội Nicaragua. Dù đang chuyển mình theo xu hướng đô thị hóa và toàn cầu hóa, nhiều giá trị truyền thống vẫn được duy trì như lòng hiếu khách, vai trò trung tâm của gia đình lớn và sự gắn kết trong các cộng đồng địa phương. Ở nông thôn, mô hình cộng đồng làng xã vẫn hoạt động mạnh mẽ với sự hỗ trợ lẫn nhau trong sản xuất, lễ hội và giải quyết tranh chấp. Về cấu trúc dân số, Nicaragua là một quốc gia có dân số trẻ với độ tuổi trung bình là 28,5 tuổi. Cụ thể hơn,
có tới 28,96% là trẻ em, 64,6% dân số nằm trong độ tuổi lao động và chỉ 6,41% là người già. Điều này tạo ra nguồn lao động dồi dào nhưng cũng đặt ra yêu cầu lớn trong lĩnh vực giáo dục, việc làm và chăm sóc sức khỏe cho thanh niên. Tỷ lệ biết chữ ở đây đã được cải thiện đáng kể nhờ vào các chương trình do nhà nước khởi xướng. Dù vậy, con số 82,6% dân số biết chữ vẫn là mức thấp nhất ở Trung Mỹ. Hơn nữa, giáo dục tiểu học là miễn phí, nhưng giáo dục trung học lại quá đắt đỏ với phần lớn người dân, trong khi người giàu gửi con ra nước ngoài để có môi trường tốt hơn. Hiện nay có khoảng 1.520.000 người gốc Nicaragua đang sinh sống ở nước ngoài, trong đó đông nhất là tại Costa Rica và Mỹ. Họ di cư vì nhiều lý do, từ nội chiến vào thập niên 1980 đến cơn bão Mitch kinh hoàng vào năm 1998. Trong những năm gần đây, nhiều người vẫn tiếp tục rời bỏ đất nước để thoát khỏi đói nghèo và thất nghiệp, cũng như một số lo ngại bị chính phủ Sandinista đàn áp. Điển hình như năm 2024 đã có 95.000 người di cư ra nước ngoài. Quốc gia nghèo nhì châu Mỹ. Theo số liệu từ IMF, GDP của Nicaragua vào năm 2024 đạt khoảng 19,71 tỷ đô la Mỹ, với con số bình quân đầu người ở mức 2.844 đô la Mỹ, tức là đứng thứ hai từ dưới lên ở châu Mỹ và chỉ hơn Haiti. Nền kinh tế ở đây mang tính đa ngành nhưng chưa thực sự cân đối, trong đó nông nghiệp vẫn đóng vai trò quan trọng, chiếm khoảng 15,5% GDP và 31% lực lượng lao động. Các sản phẩm chủ lực gồm có cà phê, đường mía, bông và chuối. Đặc biệt, cà phê Nicaragua được đánh giá cao trên thị trường quốc tế về chất lượng và hương vị, nhờ điều kiện khí hậu và độ cao lý tưởng ở vùng cao nguyên phía Bắc. Nước này cũng có ngư trường rộng lớn với đặc sản là tôm hùm. Bên cạnh đó, ngành chăn nuôi và chế biến thực phẩm cũng có đóng góp quan trọng, nhất là trong việc cung cấp hàng hóa xuất khẩu sang các quốc gia Trung Mỹ và Bắc Mỹ. Còn ngành công nghiệp tương đối non trẻ, chủ yếu tập trung vào công nghiệp nhẹ như dệt may, giày dép, lắp ráp linh kiện điện tử và chế biến nông sản. Các khu chế xuất đã được thành lập từ cuối những năm 1990, thu hút vốn đầu tư từ Mỹ, Mexico, Hàn Quốc và Đài Loan. Tuy nhiên, tỷ lệ nội địa hóa thấp, thiếu liên kết với các doanh nghiệp nội địa và sự phụ thuộc lớn vào nguyên liệu nhập khẩu khiến ngành công nghiệp nước này khó phát triển bền vững trong dài hạn. Bù lại, lĩnh vực dịch vụ là ngôi sao sáng khi chiếm khoảng 60% GDP. Trong đó, du lịch từng được xem là động lực mới của nền kinh tế, với lượng du khách quốc tế tăng ổn định và đạt mức kỷ lục 1.958.000 người vào năm 2017. Nhưng sau đó, tình hình bất ổn chính trị và đại dịch Covid-19 khiến cho nền kinh tế Nicaragua chao đảo. Hiện ngành du lịch ở đây vẫn đang trong quá trình hồi phục với 1.300.000 du khách trong năm 2024. Dù vậy, với cảnh quan thiên nhiên phong phú, từ hồ nước ngọt, núi lửa, hệ động thực vật cho đến các bãi biển và khu rừng nguyên sinh cùng nhiều cộng đồng đa dạng, Nicaragua vẫn được đánh giá là điểm đến hấp dẫn cho du lịch sinh thái và văn hóa trong khu vực. Một nguồn thu quan trọng khác là kiều hối, chiếm khoảng 15% GDP. Hiện có hơn 1,5 triệu người Nicaragua đang sinh sống và làm việc tại các quốc gia như Costa Rica, Mỹ, Panama và Tây Ban Nha. Số tiền mà họ gửi về nước không chỉ giúp hỗ trợ đời sống gia đình mà còn góp phần ổn định tiêu dùng và tăng dự trữ ngoại tệ. Việc phụ thuộc vào nguồn kiều hối cũng khiến nền kinh tế dễ bị tổn thương trước các biến động chính sách nhập cư hoặc suy thoái kinh tế ở các nước sở tại. Một trong những khó khăn lớn mà kinh tế Nicaragua phải đối mặt là mức nghèo đói và bất bình đẳng cao. Khoảng 24,9% dân số sống dưới chuẩn nghèo quốc gia, nhất là các vùng nông thôn và khu vực Caribe. Đặc biệt, khi Tổ chức Nông lương Liên Hợp Quốc ước tính rằng có đến 19,6% dân số bị thiếu ăn, thì chính phủ đã cho đóng cửa văn phòng của cơ quan này và chỉ trích dữ liệu thiếu khách quan. Về mặt giao thương quốc tế, Nicaragua là thành viên của một số hiệp định và tổ chức lớn như Tổ chức Thương mại Thế giới, Hiệp định Thương mại Tự do giữa Mỹ, Cộng hòa Dominica và Trung Mỹ, Hiệp hội các quốc gia Trung Mỹ, Liên minh Bolivar vì nhân dân châu Mỹ của chúng ta. Hiện nay, Mỹ là đối tác thương mại lớn nhất của Nicaragua, chiếm khoảng 50% kim ngạch xuất khẩu. Tiếp theo là Mexico, El Salvador và Canada. Các mặt hàng xuất khẩu chủ yếu gồm cà phê, thịt bò, vàng, hàng may mặc và đường. Ở chiều ngược lại, họ nhập khẩu chủ yếu là nhiên liệu, máy móc, nguyên vật liệu công nghiệp và hàng tiêu dùng. Trong đó Mỹ chiếm 25%, Trung Quốc chiếm 13%, theo sau là Mexico và Honduras. Nhìn chung,
Sự phụ thuộc vào Mỹ khiến nước này đối mặt với nhiều rủi ro, nhất là nguy cơ bị Mỹ loại khỏi Hiệp định Thương mại Tự do giữa Mỹ, Cộng hòa Dominica và Trung Mỹ, khi bị cáo buộc vi phạm nhân quyền, đàn áp đối lập và bóp nghẹt quyền lao động. Nếu bị loại, hàng hóa xuất khẩu sang Mỹ sẽ phải chịu thuế cao, làm giảm khả năng cạnh tranh, kéo theo nguy cơ hàng loạt công ty rút vốn và chuyển hoạt động sang các nước láng giềng. Ngành dệt may, nơi sử dụng trên 100.000 lao động, có thể chịu thiệt hại nặng nề nhất. Trong bối cảnh đó, chính phủ Nicaragua đang tìm cách xoay trục sang Trung Quốc, nhưng thị trường thay thế này vẫn chưa thể bù đắp thiệt hại ngắn hạn nếu mất đi Mỹ như một đối tác thương mại chủ lực. Trong lĩnh vực năng lượng, Nicaragua đã đạt được nhiều tiến bộ trong việc khai thác năng lượng tái tạo, đặc biệt là năng lượng địa nhiệt, thủy điện, gió và mặt trời. Hiện tại, hơn 50% điện năng quốc gia được sản xuất từ các nguồn năng lượng sạch. Mục tiêu của chính phủ là nâng tỷ lệ này lên trên 80% vào năm 2030, qua đó giảm sự phụ thuộc vào nhiên liệu hóa thạch nhập khẩu và góp phần chống biến đổi khí hậu. Đây là một trong những hướng đi tích cực, mang lại tiềm năng phát triển bền vững cho nền kinh tế trong dài hạn. Tuy nhiên, kinh tế Nicaragua cũng chịu tác động không nhỏ từ các yếu tố chính trị và quốc tế. Sự bất ổn chính trị trong nước, nhất là các cuộc biểu tình lớn vào năm 2018 và phản ứng cứng rắn của chính phủ đã làm suy giảm lòng tin của nhà đầu tư quốc tế và gây ảnh hưởng đến quan hệ với một số đối tác thương mại lớn. Một số quốc gia và tổ chức quốc tế như Mỹ và EU đã áp đặt các biện pháp trừng phạt tài chính đối với các quan chức cấp cao của Nicaragua, làm gián đoạn một phần dòng vốn viện trợ và đầu tư. Tương lai của quốc gia này phụ thuộc vào khả năng cải cách thể chế, duy trì ổn định chính trị, xã hội và tận dụng hiệu quả các nguồn lực trong nước. Việc đầu tư vào giáo dục, cơ sở hạ tầng, phát triển khu vực nông thôn và cải thiện môi trường đầu tư có thể là những yếu tố then chốt để đưa nền kinh tế tiến xa hơn. Đồng thời, việc mở rộng thị trường xuất khẩu, tăng cường liên kết khu vực và thúc đẩy sáng tạo cho các ngành kinh tế xanh sẽ giúp Nicaragua giảm sự lệ thuộc vào các yếu tố rủi ro từ bên ngoài. Kênh đào 50 tỷ đô la Mỹ. Kênh đào Nicaragua từng được kỳ vọng sẽ trở thành một trong những công trình cơ sở hạ tầng lớn nhất trong lịch sử hiện đại, nhưng cuối cùng người Mỹ đã lựa chọn một phương án khác, đó là hoàn thành kênh đào Panama vào năm 1914, đưa nó trở thành tuyến giao thương chiến lược toàn cầu. Tuy nhiên, trong bối cảnh thương mại quốc tế ngày càng mở rộng, lưu lượng tàu thuyền tăng cao và kích cỡ tàu container ngày một lớn, nhu cầu tìm kiếm một tuyến đường thay thế hoặc bổ sung cho kênh đào Panama dần trở nên cấp thiết. Lúc này, Nicaragua với hai hồ nước ngọt lớn và vị trí địa lý thuận lợi lại một lần nữa trở thành tâm điểm của sự chú ý. Vào năm 2013, chính phủ nước này đã ký kết một thỏa thuận nhượng quyền kéo dài 50 năm với tập đoàn đầu tư phát triển kênh đào Nicaragua Hồng Kông, viết tắt là HKND. Đây là công ty do tỷ phú người Trung Quốc Vương Tĩnh đứng đầu. Theo kế hoạch, kênh đào dài khoảng 278 km sẽ cắt ngang đất nước từ cửa sông Brito trên bờ Thái Bình Dương, đi qua hồ Cocibonca, hồ nước ngọt lớn nhất Trung Mỹ, đến cửa sông Punta Gorda ở biển Caribe. Dự án cũng bao gồm nhiều hạng mục như cảng biển nước sâu, đặc khu kinh tế, sân bay, nhà máy điện, đường bộ và đường sắt phụ trợ, tạo thành một tổ hợp cơ sở hạ tầng khổng lồ. Kênh đào Nicaragua được quảng bá là sẽ có khả năng tiếp nhận các siêu tàu container thuộc lại lớn nhất thế giới. Điều này sẽ giúp tăng đáng kể lượng hàng hóa lưu thông giữa châu Á và châu Mỹ, đặc biệt là hàng hóa xuất nhập khẩu của Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc và các nước Mỹ Latin. Ngoài ra, chính phủ Nicaragua cũng kỳ vọng rằng dự án sẽ tạo ra hàng trăm nghìn việc làm, thu hút đầu tư nước ngoài và biến nơi đây thành một trung tâm logistics mới của châu Mỹ. Về địa chính trị, kênh đào cũng khiến nhiều quốc gia trong khu vực và trên thế giới phải theo dõi chặt chẽ. Việc Trung Quốc hậu thuẫn một dự án khổng lồ ngay sát sân sau của Mỹ bị xem là động thái mang tính khiêu khích. Trong khi chính phủ Bắc Kinh phủ nhận mọi liên quan trực tiếp của nhà nước đến dự án, cho rằng đây là sáng kiến của một doanh nghiệp tư nhân, thì giới phân tích quốc tế vẫn đánh giá đây là một phần trong chiến lược mở rộng ảnh hưởng toàn cầu, đặc biệt là trong bối cảnh Trung Quốc đẩy mạnh sáng kiến vành đai và con đường. Tuy nhiên, ngay từ khi được công bố, dự án đã vấp phải nhiều phản ứng trái chiều. Một trong những lo ngại lớn nhất là tác động đến môi trường. Tuyến kênh dự kiến sẽ đi qua nhiều khu vực sinh thái nhạy cảm, trong đó có hồ Cocibonca, một trong những nguồn nước ngọt chính của Nicaragua. Việc nạo vét, xây dựng và vận hành kênh đào có nguy cơ làm nhiễm bẩn nguồn nước, phá hủy môi trường sống của các loài thủy sinh và ảnh hưởng lâu dài đến đời sống của hàng triệu người dân. Ngoài ra, việc mở đường và giải tỏa mặt bằng cho dự án cũng đòi hỏi phải di rời khoảng 120.000 người dân, trong đó có nhiều cộng đồng bản địa, gây ra làn sóng phản đối mạnh mẽ. Một yếu tố khác khiến dự án bị nghi ngờ chính là tính khả thi tài chính.
Với tổng mức đầu tư lên đến 50 tỷ đô la Mỹ, gấp gần 5 lần GDP của Nicaragua năm 2013, thì việc huy động đủ vốn được xem là một thách thức lớn. Mặc dù công ty HKND cam kết chịu trách nhiệm về tài chính, nhưng năng lực tài chính thực tế của tập đoàn này bị đặt dấu hỏi, đặc biệt là sau khi ông chủ Vương Tĩnh bị ảnh hưởng nặng nề từ sự sụp đổ thị trường chứng khoán Trung Quốc vào năm 2015. Đến tháng 5 năm 2024, Quốc hội Nicaragua đã hủy bỏ đạo luật nhượng quyền cho nhà thầu Trung Quốc xây dựng kênh đào xuyên lục địa. Nhưng vào tháng 11, Tổng thống Daniel Ortega bất ngờ công bố một ý tưởng khác. Công trình mới có chiều dài 445 km, bắt đầu từ một cảng nước sâu tại Bluefields ở bờ biển Caribe, đi tới miền Bắc, qua hồ Solotlan, rồi dẫn ra Thái Bình Dương qua cảng Corinto ở phía Tây. Tuy nhiên, đề xuất này đã vấp phải sự chỉ trích về mặt kỹ thuật, môi trường và kinh tế. Vậy tương lai của kênh đào Nicaragua sẽ như thế nào? Các bạn hãy để lại bình luận ở bên dưới nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.